Bệ hạ ơi, thần làm vua một ngày y như ở tù một tháng vậy. Ăn không dám ăn chứ nhai sơ sơ rồi nuốt à. Ngủ không dám ngủ chứ nhắm mắt rồi để nữa. Xin bệ hạ cho thần về với nghề xưa nghiệp cũ. Bởi thần quen làm vui cho thiên hạ, chứ không quen nằm giữ một phen hà. Bởi trong người thần có chút máu vui vui, nên nhận đóng vai hề. Xin bệ hạ thương cho kép hát, thần đã nhớ lắm rồi tiếng nhạc lời ca. Ngủ chợ ngủ đình bữa đói bữa na, những đêm mưa mà cũng rất vui khi nhìn trời đầy sao phang. Gạo chợ nước sông quen cuộc đời phiêu lãng, gạt có ngoài tay câu khanh tướng công hầu. Động thân gian tuy bài kiến công
Mỗi ngày
là em qua bên này không đi học, vui bên con đò giọt trong bóng mù. Nhân mù mù con bướm vàng không đầu, câu ca từ thời thơ dài xa xưa. Trong quê trường làng con đò trên bóng lở, áo lụa mưa mây bay ngược trên gió sông. Con sông quê đã đem phù sa cho cây lúa, đời biển dâu anh mãi nhớ thương ràng. Anh vừa được tin em tôi dạng về người, chiều nay bỗng nhớ cây mù về thăm thì bên sông không còn mái nhà xưa. Em đã về đôi qua mờ cát bụi, buồn phiền hắt hiu cõi lòng tan nát. Nhớ nhớ thương ai sống nước mong chờ. Trong đời cuốn trôi lỡ rồi sông bên đó, nhà em bỏ lại đi mãi về đâu. Mỗi ngày trên bên sông không còn em đi học, ngọn gió treo buồn trong nắng mùa thu. Nhắn mù con bướm vàng quanh quần câu ca từ thời thơ dài xa xưa. Trong quê trường làng con đò trên cát lỡ, cũng chỉ em xa thầm điều nhớ nào lòng. Thương nhớ hoài kỷ niệm sáng tươi, ngày tháng cứ êm đềm trong tuổi mộng xa quê. Bởi biết mong chờ sông quê năm cũ, sông chảy ngập ngừng bên bên cồn, giữ người xa về bên ở cánh quê xưa. Một kiếm về thăm quê hương sông Hậu, nghe tiếng sông tiền cũng khẽ đời đeo. Quý quả còn đất nâu kế em
đời thơ hấu của bác tôn. Bác ngồi thật lâu trên chiếc cầu cây năm cầu, mà nghe kỷ niệm lâu sau trong ngõ nhớ của riêng mình. Cây đinh của thời ấu thơ mình về đắm tình, ấp bảy ăn trong giấc cù lao ông hồ, mang tiền thiết từ thời còn quanh quan trong giữa tuổi thơ lòng nhẫn hậu thủy chung, người cứu hộ hộ nhân trả. Từ đó cụ lao được mang tên nồng hổ để mỗi buổi chiều về bà rung rung dòng kể. Đã lâu lắm đồng trong tìm thức thành nếp nghĩ suy thành hành trong một đời. Dân chất thủy chung bác nguyện chẳng thay đổi trời, xa quê hương dầu quá trăm mơn mới vẫn như gió trời âu, nhớ khói bếp buổi cơm chiều mẹ nấu, cầm trái me keo thắt tròn như khúc ruột nghe gì chắc ngọt tuổi học trò còn đồng ở bờ môi. Ai biết được lần về quê năm nay bác về gì trong ngõ nhớ mong lung, chỉ mong lần về đâu lắm được nỗi nhớ nhung đã thấy xuống thân của phận tư thế. Lần về quê bắt nắm tay mọi người với nụ cười thân thiết, và muốn được nghe từng giọng nói của quê mình. Nghe đây nói gì thú vậy, nói rồi vậy. Giọng nói của miền đồng bằng sông Hậu, quen với nắng đồng gió núi thất sơn, bác tôn cười đôi mắt cũng sáng hơn khi nghe kể ngày xưa năm nay. Hai tiếng ngày xưa đồng trong để thương nhớ thời âu thơ bên mái ấm thầm
một lần về bất gây rất may không yên, vì chiến đâu thể xem vào nhiệt nước. Đối với Mỹ hòa hững với bao miền quê tổ quốc, đất nước mới hòa bình trăm thứ phải lo toan. Việc nước chất chồng càng không đủ thời gian, bởi vai chú tất nghĩa thành sao. Sau 40 năm mái tóc màu khói chỉ một tiếng về thăm thương nhớ thêm đầy. Bác ơi việc bác làm lưỡng danh bao thế hệ, một tiếng bác về nơi ấm mãi còn quê. Hòa đưa một tiếng đi về nước không bác cho tình quê thiên hạ. Dạ, năm sáu nha. Dây nào giờ lớn rồi, giờ tuổi mình thì mình có hồi dứt được rồi chứ lần nữa như xài cái nổi này, cuốn này cao ở cái này sao cái cho nổi. Tuổi em mình là cái thấp mà cũng không nổi, rồi lớn cũng không nổi. Khi mùa mưa nước ngập tràn đồng ruộng